Có không ít trường hợp người bệnh được chẩn đoán là viêm ruột thừa. Lúc mở ổ bụng ra thì mới tá hỏa, ruột thừa hoàn toàn bình thường. Tại sao như vậy? Bác sĩ sẽ xử trí thế nào trong tình huống này? Vào xem video để có câu trả lời nhé mọi người. Chào mọi người, tiếp tục trong loạt bài về đau bụng cấp. Hôm nay chúng ta nói về sự nhầm lẫn trong chẩn đoán viêm ruột thừa và cách xử trí. Trước khi vào video, mọi người nhớ nhấn nút đăng ký, like và chia sẻ để giúp kênh phát triển nhé. Cảm ơn tất cả mọi người. Theo thống kê, tỷ lệ mổ nhầm ruột thừa khoảng 15 đến 30%. Nếu là nữ, con số này có thể tăng lên đến 40%. Nghĩa là cứ 10 bệnh nhân nữ mổ ruột thừa thì có đến 4 người bị bác sĩ cắt oan cái ruột thừa đó mọi người. Nếu bạn đã mổ ruột thừa và xuất viện với chẩn đoán là viêm ruột thừa sung huyết thì bạn đúng là nhân vật chính của video này rồi. Vì sao như vậy? Hãy bắt đầu lý giải theo cách Enter nhé mọi người. Đầu tiên, chúng ta cần biết diễn tiến của viêm ruột thừa theo 5 giai đoạn. Sung huyết, tiếp đó là viêm mũ, hoại tử, rồi vỡ và cuối cùng là các biến chứng muộn. Ở giai đoạn sung huyết, ruột thừa mới chớm viêm, thành ruột bắt đầu phù nề, mạch máu giãn, hơi đỏ lên một chút nhưng chưa có mũ, nghĩa là chưa đủ ồn ào để gây náo loạn. Vì vậy, triệu chứng lâm sàng rất mơ hồ, đau âm ỉ quanh rốn, di chuyển chưa rõ ràng, có thể không sốt hoặc sốt nhẹ. Cơn đau dễ nhầm với các rối loạn tiêu hóa thông thường. Cận lâm sàng trong viêm ruột thừa sung huyết cũng khá mơ hồ. Bạch cầu chỉ hơi tăng, siêu âm đôi khi không thấy gì đặc biệt, nhất là nếu ruột thừa nằm sâu, ít dịch. CT scan thì nhạy hơn chút ít, nhưng ở giai đoạn sớm cũng không giúp được gì nhiều. Có thể chỉ thấy hơi dày thành một chút xíu, nói chung là chưa có gì rõ ràng. Như vậy, đây là giai đoạn rất khó chẩn đoán trên lâm sàng. Các triệu chứng dễ đến lạc hướng, thử thách tay nghề thực sự của bác sĩ. Tỷ lệ chẩn đoán đúng ở giai đoạn này chỉ khoảng 15 đến 20%. Nghĩa là nếu mổ với chẩn đoán viêm ruột thừa sung huyết thì khả năng trật lất có thể lên đến 85%. Mổ sớm thì chưa đủ cơ sở, còn để muộn thì nguy hiểm cho người bệnh. Lúc này bác sĩ hoang mang thực sự. Bạn đã gặp tình huống này chưa? Nếu có, hãy chia sẻ những trải nghiệm của mình với mọi người nhé. Trên thực tế, đa số bác sĩ phẫu thuật sử dụng bí kíp thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót ở giai đoạn này. Vậy là khai đao thôi, nhưng mở ra thì thấy ruột thừa hồng hào, tươi tỉnh như mới đi spa về. Cả ekip phẫu thuật tá hỏa, làm sao bây giờ? Vậy nguyên nhân đau bụng là gì? Ruột thừa rõ ràng là vô tội. Thế thủ phạm là ai? Cùng điểm mặt những cái tên chuyên mạo danh ruột thừa khiến bác sĩ phải đau đầu. Thứ nhất, nang hoàng thể ở nữ bị vỡ. Ruột thừa bị nghi oan do cô hàng xóm buồng trứng gây chuyện. Đây là nguyên nhân gây nhầm hàng đầu ở nữ giới. Có khá nhiều bác sĩ ngoại khoa mới ra trường đã từng phải chịu cái cảm giác oan ức khi bị cô nàng hoàng thể dắt mũi đó mọi người. Thứ hai, viêm hạch mạc treo, đứa em họ hàng xa của ruột thừa. Sau khi bị nhiễm siêu vi như cảm cúm viêm họng, các hạch bạch huyết trong ổ bụng nổi lên biểu tình, gây đau vùng bụng dưới bên phải. Cơn đau y chang như viêm ruột thừa. Bệnh cảnh này mà xảy ra ở trẻ em thì cho dù bác sĩ non xanh hay bác sĩ lão luyện đều có thể bị lừa. Thứ ba, viêm dạ dày tá tràng, bằng hữu của stress. Axit dạ dày tăng vọt như Bitcoin, ăn mòn niêm mạc, gây đau vùng thượng vị. Nó lan xuống hố chỗ phải và gây oan cho ruột thừa. Thứ tư, nhiễm trùng tiểu, người tình bí ẩn của bàng quang. Vi khuẩn chơi trò lén lút tấn công bàng quang, gây đau vùng bụng dưới, nhất là ở phụ nữ. Có khi đau chệch sang phải khiến ai cũng tưởng nhầm. Thứ năm, sỏi thận, viên sỏi bé mà có vỏ. Viên sỏi thận bé tí nhưng đi lạc xuống đến niệu quản, cọ sát gây đau quặn từ thắt lưng xuống dưới bụng dưới, có thể gây nhầm ruột thừa nếu kẹt ở niệu quản bên phải. Thứ sáu, viêm đại tràng, cơn đau già dặn và kinh nghiệm. Lão đại nổi cơn giận dữ do vi khuẩn, loạn khuẩn hoặc stress, gây đau bụng tiêu chảy, đôi khi lệch phải. Đó là danh sách sơ sơ những diễn viên chuyên núp bóng ruột thừa. Trở lại vấn đề, đã lỡ mổ nhầm rồi, giờ tính sao? Có hai trường phái y khoa. Trường phái thứ nhất, cắt luôn. Lý do mà họ đưa ra như sau. Thứ nhất,
Phẫu thuật ngày nay hiện đại, ít xâm lấn, hồi phục nhanh, cắt cây xoẹt là xong, chẳng ảnh hưởng đến cuộc mổ là bao nhiêu. Thứ hai, dù gì thì ổ bụng cũng đã mở ra rồi, nếu không cắt, lỡ mai mốt viêm thiệt, bác sĩ nhìn thấy vết mổ cứ tưởng là ruột thừa đã cắt, bỏ qua chẩn đoán viêm ruột thừa thì chuyện to bằng ông trời. Và lý do thứ ba, nói nhỏ thôi nha, mổ nhầm có nghĩa là bác sĩ chẩn đoán sai hay sao? Ở bệnh viện hãy nhớ hai nguyên tắc. Thứ nhất, bác sĩ không bao giờ sai. Thứ hai, nếu sai hãy xem lại nguyên tắc số 1. Trường phái thứ hai, ruột thừa không viêm sao lại phải cắt? Họ lập luận thế này, gọi là ruột thừa nhưng thực sự không thừa, ruột thừa không vô dụng như mọi người từng nghĩ, và họ đưa ra những tác dụng nổi bật của ruột thừa như sau. Thứ nhất, ruột thừa là nơi trú ngụ an toàn cho lợi khuẩn đường ruột, đặc biệt là sau khi bị tiêu chảy hay dùng kháng sinh. Ruột thừa là kho chứa lợi khuẩn giống như một trạm dự trữ sinh học, giúp tái tạo lại hệ vi sinh đường ruột. Thứ hai, ruột thừa là cơ quan miễn dịch quan trọng. Trong ruột thừa có mô lympho hoạt động như một phần của hệ miễn dịch đường ruột. Đặc biệt ở trẻ em, ruột thừa giúp hệ miễn dịch làm quen với vi khuẩn đường tiêu hóa nên sẽ giảm nguy cơ nhiễm trùng đường ruột. Thứ ba, ruột thừa là vết tích của tiến hóa. Ngày xưa, ruột thừa giúp tổ tiên loài người tiêu hóa cellulose từ thực vật sống. Từ khi có lửa, các đặc điểm của loài người tiến hóa dần, nhưng ruột thừa vẫn được giữ lại, nghĩa là nó vẫn còn có tác dụng nào đó. Những nghiên cứu gần đây cho thấy người cắt ruột thừa có tỷ lệ nhiễm trùng tiêu hóa cao hơn. Họ luôn có cảm giác không ổn ở đường ruột là vậy. Như vậy, ruột thừa không phải là vô dụng. Nó giống như một nhân viên hậu cần thầm lặng, không nổi bật nhưng rất cần thiết khi rối loạn đường ruột xảy ra. Do đó, nếu không viêm thì không nên cắt ruột thừa. Đặc biệt, nếu sức khỏe người bệnh yếu thì càng không nên tiếp tục cắt bỏ ruột thừa. Nếu không phải ruột thừa bị viêm thì tìm xem còn nguyên nhân nào khác và xử trí rốt ráo nguyên nhân đó. Điều quan trọng là phải thông tin rõ ràng cho người bệnh để tránh nhầm lẫn về sau. Điều này có thể gây sốc, nhưng đó là việc mà một thầy thuốc có lương tâm nên làm. Bạn đã gặp tình huống này chưa? Hãy chia sẻ trong phần nhận xét bạn nhé. Bây giờ hãy trở lại với trường phái thứ nhất, mổ cắt ruột thừa cho dù không viêm. Nếu mổ thì lấy lý do gì? Thế là các bác sĩ nhà ta sử dụng bí kíp của cao thủ Hoa Lâm trong giới y học. Nhào nặng cái ruột thừa một chút là cái ruột thừa nó đỏ chót vót. Mọi người hãy thử véo da mình, véo vào chỗ mỏng mỏng đó mọi người. Đó. Sau đó chúng ta vặn một chút. Mọi người xem có đỏ không? Đó. Đỏ thế này nghĩa là sung huyết đó mọi người. Ruột thừa cũng vậy. Bây giờ thì có chẩn đoán rồi đó, viêm ruột thừa sung huyết. Tuy nhiên trên thực tế người bệnh lại được nghe thông tin theo một kiểu khác, đại loại như ruột thừa bị viêm đỏ lòm, sung huyết tùm lum, may mà nhập viện sớm nên chưa vỡ, phước đức ông bà lắm đấy. Vậy là người bệnh thì mừng, bác sĩ thì thở phào, chỉ tội nghiệp cho anh ruột thừa thấp cổ bế họng, chẳng hiểu mình mang tội gì mà bị đem đi xử trảm. Sự thật của chẩn đoán viêm ruột thừa sung huyết là vậy đó mọi người. Đừng tranh luận chuyện đúng sai, vì chẳng có quan tòa nào lập ra để xử vụ này cả. Người đúng chính là các bạn đó, những người đã xem đến hết video này. Bởi vì giờ đây các bạn đã biết được một bí mật thâm cung bí sử của giới bác sĩ rồi đó. Chúc mọi người luôn khỏe và tiếp tục đồng hành cùng bác sĩ Inter để có thêm nhiều thông tin và trải nghiệm thú vị. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để đón xem vào mỗi 7 giờ 30 sáng thứ ba và thứ bảy hàng tuần. Cần làm thêm video về nội dung nào, mọi người hãy comment ở phần nhận xét. Cảm ơn tất cả mọi người.